Xin chào các bạn đã quay trở lại với Nhật ký Forex. Thì cuối tuần lại đến thì mình và các bạn sẽ lại ngồi tổng kết lại cái kết quả giao dịch của tuần vừa rồi, cũng như là mình nên cái kế hoạch giao dịch cho tuần tới. Thì không biết là trong tuần vừa rồi các bạn có kiếm được nhiều lợi nhuận không? Đấy, thì chúng ta giao dịch thì chắc chắn là trong cái khoảng thời gian giao dịch sẽ có những lệnh chúng ta sẽ bị SL, là cái điều bình thường. Cho nên các bạn cũng đừng quá kỳ vọng với bản thân rằng lúc nào mình giao dịch cũng có thể chiến thắng được thị trường. Thị trường cho chúng ta những lợi nhuận thì chúng ta sẽ là điều tốt, còn nếu mà chúng ta bị SN thì cũng là điều hết sức bình thường trong trading. Thì chúng ta chỉ có cách là chúng ta phân tích để bám theo cái cấu trúc xu hướng của thị trường để giảm thiểu cái rủi ro và tối đa hóa được cái lợi nhuận thôi, chứ chúng ta không thể nào tránh hết được cái rủi ro những cái lệnh SN mà khi thị trường đi những cái cú stop hunt hoặc là những cái cấu trúc mà chúng ta xác định nó không được chính xác. Thì ok, quay lại cái biểu đồ của BTC. Thì trong như tuần trước thì ok, chúng ta sẽ nhìn ở tham phim ngày trước. Ok, hiện tại ở tham phim ngày thì BTC cũng đang đi ngang sideways. Ở tham phim ngày thì BTC đi sideways là chính. Xuống cái tham phim H4 thì cái cấu trúc tăng của tham phim H4 vẫn đang được tiếp diễn. Thế thì như tuần trước thì mình và các bạn tổng kết và cũng như đưa ra kế hoạch, thì cái tuần mà mình và các bạn đã mua được cái lệnh buy BTC tại đây này, mà cái tuần đấy, tuần trước nữa thì mình cho các bạn là định hướng cho các bạn là TP ở trên vùng 51.200 này, nhưng nó không tới được. Thì cái tuần vừa rồi thì mình bảo là các bạn có thể là tiếp tục giữ cái TP đến cái vùng này, nếu các bạn giữ thì cũng có thể là TP rồi. Và thứ hai là cái tuần vừa rồi thì mình bảo các bạn nào chưa vào được cái lệnh buy BTC thì hoàn toàn có thể canh buy theo cái time frame H4. Đấy, khi giá hồi về vùng Fibonacci. Đây, xu hướng H4 đang tăng thì chúng ta canh giá hồi về vùng Fibonacci và trùng với cả một cái key level tại time frame H1. Thì đây chính là cái vùng giá chúng ta hoàn toàn có thể canh buy được. Thì trong tuần vừa qua là giá đã chạm lại một lần nữa. Thì những bạn nào chưa buy được ở cái vùng giá này thì hoàn toàn là tuần vừa rồi các bạn cũng có thể buy được ở cái vùng giá này. Khi mình gợi ý cái việc là khi các bạn mà buy ở cái vùng giá này thì hoàn toàn các bạn có thể TP ở trước cái đỉnh này để cho cái việc TP của chúng ta nó dễ đạt nhất. Thì trong tuần vừa rồi thì lệnh BTC của chúng ta đã TP. Thì chúc mừng các bạn đã vào được cái lệnh ở cái vùng giá Fibonacci theo cái time frame H4 này và các bạn đã TP được. Thì hiện tại trong time frame H4 thì xu hướng của BTC vẫn là xu hướng tăng và chúng ta sẽ vẫn tiếp tục cái key level này, vẫn là cái key level quan trọng của xu hướng tăng trong time frame 4. Chừng nào mà giá vẫn còn, giá BTC vẫn còn nằm trên vùng giá 44.000 này, 44.000 đến 43.800 này, thì xu hướng H4 của BTC vẫn là một xu hướng tăng các bạn nhé. Chúng ta chỉ canh buy thôi, chúng ta sẽ đợi giá hồi về và kết thúc những cái đợt sóng hồi tại time frame nhỏ thì chúng ta phải canh buy. Ok, thì cái tuần vừa rồi thì đấy, thì mình sẽ bỏ mấy cái đường vẽ này đi cho nó dễ và chúng ta sẽ lên ngay tuần tới nhá. Vậy thì hiện tại thì như cái thời điểm này mình đang làm video thì BTC ở khung ngày đang là sideways, khung H4 thì chúng ta vẫn xác nhận là xu hướng tăng và giá hiện tại thì đã vượt qua được cái đáy cũ của time frame ngày và vẫn đang đáy tranh ở cái vùng giá này. Thì nếu mà giá ở time frame H4 mà giữ được cấu trúc tăng thì như mình nhận định từ tuần trước là giá sẽ có xu hướng thôi nha các bạn nhé, chứ không có gì là chắc chắn. Giá sẽ có xu hướng là di chuyển lên cái vùng đỉnh cũ của khung ngày này, chính là cái vùng giá 58.600 này. Đấy, thì hiện tại là trong time frame H4 cấu trúc tăng vẫn được tiếp diễn. Thì trong tuần tới chúng ta vẫn tiếp tục canh buy. Thì ok, mình tắt cái lệnh này đi. Thì bạn nào trong tuần tới mà chúng ta canh buy thì ở time frame H4 này thì chúng ta thấy là giá đã 2 lần test cái key level ở cái vùng này. Đây, 2 lần test cái key level vùng này. Thì với kinh nghiệm giao dịch của mình thì rất ít khi giá test lại cái vùng này và để mà tăng tiếp, bởi vì nếu mà giá đi sideways trong cái vùng này ấy, thì khả năng là chúng ta sẽ phải đứng ngoài để quan sát cái việc BTC di chuyển. Đấy, thì trong tuần tới là hoàn toàn là các bạn có thể quan sát cái di chuyển của BTC. Nếu BTC vẫn tiếp tục di chuyển trong cái vùng sideways này thì một là các bạn có thể đứng ngoài quan sát, khi nào giá phá hẳn qua
cái vùng đỉnh cũ này thì chúng ta sẽ tiếp tục canh buy theo cái cấu trúc của tham frame H1, để chúng ta lúc ấy chúng ta sẽ vào tham frame H1, chúng ta vẽ cái cấu trúc xu hướng tăng của tham frame H1 và chúng ta sẽ canh buy theo. Còn trường hợp mà khi cái vùng giá nó vẫn đang sideways trong cái vùng giá hai đáy này và cái vùng giá đỉnh cũ này thì nếu các bạn tốt nhất là các bạn phải đứng ngoài. Còn nếu các bạn có thể mua thì các bạn hoàn toàn cũng có thể vẽ cấu trúc của tham frame H1 ra, như mình xác nhận là cấu trúc của tham frame H1 thì trước đó là tham frame H1 là một cấu trúc giảm hồi về đấy, và thị trường nó di chuyển như thế này. Ok, đấy là trong cái quá trình giảm hồi về ở tham frame 4 thì ở tham frame H1 nó là một xu hướng giảm, thì giá hiện tại đã phá qua được cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm H1 để chuyển cái xu hướng H1 trở thành xu hướng tăng. Đấy thì các bạn có thể thấy là nếu mà các bạn có thể là vào cái khung thời gian nhỏ hơn, các bạn hoàn toàn có thể có lệnh buy ở cái tham frame H1 ở BTC ở cái vùng giá mà nó phá qua cái key level của xu hướng giảm trước đó chuyển thành xu hướng tăng của H1 đi cùng chiều với tham frame 4, chính là cái vùng giá 48.500 đến 48.800 này để TP đến đây. Đấy thì là nếu các bạn vào tham frame 1 thì các bạn hoàn toàn cũng có thể vào được một cái lệnh như này ở trong cái tuần vừa rồi. Đây, giá hồi về đúng cái key level của xu hướng giảm mà nó vừa phá qua. Đấy, nếu các bạn vào được cái lệnh này thì các bạn có thể cái tỷ lệ là 1.345, cũng là một cái tỷ lệ RR rất đẹp, rất tốt. Đấy thì khi cái xu hướng ngày chúng ta nhìn nó đang sideways thì chúng ta lên, kinh nghiệm của chúng ta là lên TP ở các cái vùng giá mà giá có khả năng là bật trở lại. Đấy, chúng ta cũng không lên TP quá xa lên trên. Ok, đấy là cấu trúc của tham frame H1. Thì nếu mà bạn nào vào cấu trúc của tham frame H1 thì bạn có thể là có lệnh mua ở cái tham frame H1 như vậy. Thì hiện tại như bây giờ thế thì như mình phân tích là tham frame H1 nó đang là một xu hướng tăng đồng chiều với tham frame H4. Đấy, nhưng mà nhìn ở cái khung thời gian lớn hơn thì cái giá nó đang ở sideways ở trong giữa hai cái vùng này. Đấy thì nếu mà trong tuần tới các bạn có canh buy, nếu các bạn không đứng ở ngoài thị trường mà các bạn muốn canh buy theo xu hướng thì các bạn có thể chờ giá hồi về cái vùng giá, cái đỉnh cũ của cái key level H1 này mà có tín hiệu chúng ta hoàn toàn thể buy lên theo xu hướng. Đấy là với BTC các bạn nhé. Đấy, và chúng ta vẫn tiếp tục xác nhận xu hướng của BTC ở tham frame 4 vẫn là một xu hướng tăng chừng nào mà giá vẫn nằm trên cái key level này. Đấy, và trong tuần tới thì nếu có thể các bạn có thể đứng ngoài quan sát, đợi giá phá lên rõ ràng rồi chúng ta retest lại, chúng ta bật tham frame H1 lên, chúng ta vẽ cấu trúc thị trường ra. Đấy, và chúng ta buy theo. Hai là đây là cái key level mới của cái tham frame H1 hiện tại thì các bạn cũng hoàn toàn cũng có thể canh buy theo cái tham frame H1 này. Ok, đây là cái tham frame H1 tăng mới. Đấy thì cái vùng key level cũ này nó cũng đang trùng với cả cái key level này, thì hoàn toàn là các bạn có thể đợi giá về đến cái vùng giá này. Đấy, các bạn xác nhận nếu có tín hiệu buy chúng ta sẽ buy lên và SN chúng ta sẽ đặt theo đây. Đấy thì nếu mà trường hợp giá vẫn sideways thì giá sẽ đi xuống dưới cái key level bên dưới này. Đấy thì nếu mà chúng ta xác nhận buy trên tham frame 1 thì chúng ta sẽ phải đặt SL theo tham frame H1. Đấy, và TP thì các bạn hoàn toàn có thể TP đến đây hoặc TP xa hơn. Đấy, nhưng mình nghĩ là TP khi cái vùng giá nó sideways thì các bạn nếu mà bạn định buy được các bạn hoàn toàn có thể TP lên đây. Là tỷ lệ RR mình nghĩ là 13 cũng là một tỷ lệ RR tốt rồi. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ đến với cặp vàng sâu trên USD. Thì hiện tại như chúng ta thấy ở tham frame ngày thì giá đã tiếp cận đến cái vùng bán của cái tham frame ngày, cũng chính là cái key level quan trọng của tham frame H4 chúng ta xác nhận từ tuần trước. Đấy thì như đầu ok, để mình bỏ bớt cái vùng giá này đi một chút cho nó đỡ rối nhé. Đấy, cái xu hướng H1 hiện tại vẫn là một xu hướng tăng. Xu hướng H4 thì giá đã về đến cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm H4 trước đó, chính là cái vùng giá này, cái vùng giá 18328 cho đến 1832 này. Đấy thì trong cái tuần trước ấy thì khi mình và các bạn cùng lên cái kế hoạch giao dịch ấy thì mình nói là giá tuần trước nó nằm ở đây. Thì mình nói là nếu mà giá đầu tuần nó đi thẳng lên cái vùng bán của cái tham frame H4 này thì chúng ta sẽ chờ xác nhận và canh bán theo cái xu hướng của tham frame H4. Còn nếu mà giá vàng nó hồi lại thì chúng ta hoàn toàn có thể canh buy ở những cái vùng key level quan trọng và cái vùng đỉnh cũ của cái tham frame H4 H1 hiện tại để chúng ta buy lên theo cái xu hướng tăng của tham frame H1. Đây thì đây là cái xu hướng H1 để mình vẽ cái xu hướng H1 ở cái đoạn này cho các bạn nhìn cho dễ nhá. Đây, H1 đoạn này nó đi như này. Đây, tuần trước đây
thì đây là cái cấu trúc của tham phím H4, đây là cấu trúc H1 lần trước. Đấy thì các bạn thấy rằng đây là cái đỉnh cũ, đây là cái kỳ điều quan trọng. Thì mình nói là nếu giá vàng nó chưa chạm đến cái vùng bán mạnh này mà nó hồi lại thì các bạn hoàn toàn có thể canh buy. Đấy thì trong tuần vừa rồi là vàng cũng đi sideways ở cái vùng giá này suốt. Đấy thì các bạn thấy là nếu các bạn có thể canh buy được ở vùng giá này thì hoàn toàn các bạn có thể thực hiện lệnh mua ở cái vùng giá đỉnh cũ này, chính là cái vùng giá 1805 đến 1803 này, thì các bạn có thể buy lên trên. Và mình cũng gợi ý rồi, nếu các bạn còn định buy được thì các bạn cũng chỉ lên TP ở đây thôi, bởi vì đây là trước khi cái giá đến cái vùng bán mạnh thì ở cái khung thời gian lớn, khung thời gian H4 ấy, thì chúng ta lên TP ở đây thôi, chúng ta không lên để TP quá xa, thì có thể là giá nó chỉ đi đến cái vùng bán này và nó điều chỉnh đi xuống. Đấy thì ok, thì nếu các bạn nào vào lệnh buy được theo cái khung thời gian H1 như mình nói là đầu tuần giá nó hồi lại các bạn buy lên đấy, thì các bạn cái lệnh buy này các bạn cũng được một cái lệnh tỷ lệ RR là mình nghĩ là khá ổn. Đây, ok, lệnh buy các bạn ở đây, N các bạn N dưới này. Các bạn chỉ TP đến đây thôi nhé, không nên TP xa quá vì mình đã vào trước khi đến vùng bán này. Đây cái tỷ lệ 1.28 cũng là một cái tỷ lệ RR ok rồi. Chúng ta cố gắng là trong trading thì chúng ta sẽ lựa chọn kèo, những cái kèo nào mà có cái tỷ lệ RR từ 1-2 trở lên thì chúng ta mới vào lệnh, còn những cái kèo mà tỷ lệ RR dưới 1-2 thì mình nghĩ là các bạn không nên vào lệnh, vì cái rủi ro và cái mức lợi nhuận của chúng ta đạt được là gần như bằng nhau, thì chúng ta không nên vào lệnh. Về dài hạn chúng ta cần những lệnh mà tỷ lệ TP nó lớn hơn tỷ lệ 11, ít nhất là 12 và tốt nhất là 13, thì các bạn sẽ có lợi nhuận về dài hạn và không cần phải vào quá nhiều kèo. Thì hiện tại là giá bây giờ đã về đến cái vùng bán của tham phím H4 và đã bắt đầu có sự phản ứng đấy, nhưng mà cuối tuần rồi thì cái phản ứng nó không được mạnh lắm ở tham phím H4. Đấy thì là hoàn toàn các bạn có thể là sang tuần tới các bạn sẽ canh bán theo cái tham phím H4. Nếu có tín hiệu mà chúng ta thấy là giá bị giữ chân lại và không vượt qua được, tạo thành những cái mô hình nến thuận tiện tốt cho cái việc bán, thì chúng ta sẽ vào lệnh bán. Thì ở cái đoạn này thì lần này mình sẽ vẽ cho các bạn một cái cấu trúc. Thì tuần vừa rồi là mình có các bạn email hỏi mình là trong cái trường hợp mà xu hướng chính là đang giảm mà xu hướng hồi lại lại là một xu hướng tăng giống như cái cặp vàng vừa rồi thì chúng ta xử lý như nào, và rất nhiều cái cặp tiền mà chúng ta sẽ thấy cái trường hợp như thế, thì mình sẽ vẽ cái lý thuyết của cái xu hướng giảm, còn đâu cái xu hướng tăng thì các bạn làm ngược lại nhé. Đây, ok, mình sẽ mô phỏng lại thì các bạn sẽ nên nắm được cái kế hoạch giao dịch này. Ví dụ cái xu hướng chính của tham phím H4 của chúng ta là một xu hướng giảm như thế này. Ok, thì bây giờ thì theo cái cấu trúc của thị trường là xu hướng giảm, thì như mình nói các bạn ấy, thì chúng ta sẽ canh buy, canh sell ở hai cái nơi mà giá có khả năng đảo chiều tiếp tục tiếp diễn cái xu hướng nếu giá hồi lại. Đấy, thì đây là hai cái nơi mà chúng ta có thể là canh bán, là chính là cái đáy cũ và cái key level quan trọng của xu hướng tăng như mình với các bạn đã phân tích những lần qua. Thì khi giá hồi lại ở tham phím H4 giá hồi lại ở tham phím H4, nếu giá hồi lại ở tham phím H4 chúng ta nhìn là một cái sóng hồi như thế này, có nghĩa là nó không có đỉnh đáy rõ ràng, thì chúng ta không lên thực hiện lệnh mua. Và khi chúng ta chuyển xuống cái tham phím H1 ấy mà nó cũng chỉ là một cái sóng hồi như thế này, thì chúng ta cũng sẽ không tìm được một cơ hội lệnh mua nào, bởi vì chúng ta nếu vào lệnh mua là chúng ta sẽ ngược xu hướng. Đấy, nhưng có một cái trường hợp mà chúng ta có thể vào lệnh mua được là trường hợp như thế này. Cái là khi chúng ta chuyển xuống tham phím H1 hoặc ngay tại cái tham phím H4 khi sóng hồi lại mà tạo thành một cái xu hướng có đỉnh đáy rõ ràng, như này, thì các bạn mới nghĩ đến cái việc là chúng ta vào lệnh buy theo cái xu hướng hồi nhá. Đấy, thì các bạn mới nghĩ đến cái việc chúng ta vào lệnh buy theo cái xu hướng hồi như thế này, là chúng ta có thể buy ở key level quan trọng SL ở đây và chúng ta cũng TP đến cái vùng này. Đấy, trong trường hợp mà giá chưa về đến cái đáy cũ. Đấy, nhưng mà khi cái sóng hồi ở cái khung thời gian nhỏ hơn
cái hướng hồi ở khung thời gian nhỏ hơn nó phải là một sóng hồi có đỉnh đáy rõ ràng thì chúng ta mới tìm kiếm được cái lệnh buy ngược cái xu hướng lớn. Ok chưa ạ? Giống như cái trường hợp là vàng, khi mình nói là cái tuần đầu tiên ấy nó hồi lại, nó không rõ cái xu hướng mà nó chỉ là hướng hồi, thì mình nói các bạn là chúng ta không nên vào lệnh buy, bởi vì chúng ta đang đi ngược xu hướng. Nhưng khi nó đã hình thành một xu hướng có đỉnh đáy rõ ràng thì mình hoàn toàn có ở các bạn là có thể buy theo cái xu hướng hồi hiện tại, nhưng chúng ta phải chú ý rằng chúng ta sẽ phải TP đến trước khi giá đến những vùng bán mạnh mà có thể xảy ra cái việc đảo chiều và tiếp diễn cái xu hướng lớn. Ok không ạ? Đấy, trong trường hợp mà giá nó hồi về đến đây thì chúng ta có thể làm lệnh buy đây. Còn đâu giá nó tiếp tục nó đi như thế này, đấy, nó hồi lên đến đây và tiếp tục là nó hồi lại và nó phá qua rõ ràng cái đáy cũ này đây, và nó cũng chưa đến cái đỉnh, cái kia quan trọng này, thì hoàn toàn các bạn cũng có thể tiếp tục canh buy những cái lệnh như thế này đấy, và chúng ta có thể TP lên đến cái đỉnh kia quan trọng này. Có nghĩa là khi giá hồi lại bằng một xu hướng thì chúng ta có thể vào lệnh buy theo xu hướng hồi. Nếu giá chưa về đến cái vùng đáy cũ thì chúng ta chỉ TP đến cái vùng đáy cũ thôi. Còn nếu giá vẫn tiếp tục cái xu hướng hồi, phá qua cái đáy cũ một cách rõ ràng thì chúng ta tiếp tục có thể là thực hiện lệnh buy theo cái xu hướng hồi và TP đến cái kia quan trọng này. Đấy, thì chúng ta là một cái TP an toàn. Đấy, còn đâu khi mà đến cái vùng kia quan trọng này rồi, đấy, cấu trúc tăng vẫn tiếp tục như thế này, cái giai đoạn cuối của cái xu hướng tăng. Đây, giá tiếp cận như này và tạo thành một cấu trúc tăng như này. Thì ok, tại cái thời điểm này để giao dịch an toàn nhất thì chúng ta sẽ phải đứng ngoài và quan sát thị trường là một cái phương án an toàn nhất cho người giao dịch an toàn. Đây thì các bạn thấy rằng ở cái time frame lớn thì chúng ta đã về đến nơi bán mạnh nhất của cái khung thời gian lớn, và ở cái time frame nhỏ là cái sóng hồi hiện tại thì lại đang là một cái xu hướng tăng ngược chiều với cái xu hướng chính. Như vậy là khi giá ở hai cái vùng này, kẹp giữa hai cái vùng này, giữa cái key level tăng của khung nhỏ và cái key level quan trọng của cái khung lớn, cái xu hướng giảm cũ, thì chúng ta không nên giao dịch nữa, mà chúng ta sẽ đợi giá phá qua một trong hai hướng một cách rõ ràng. Ví dụ giá phá hẳn lên đây, đấy, thì lúc đây chúng ta retest lại và chúng ta canh buy lên. Đấy là cái trường hợp đầu tiên. Trường hợp thứ hai là giá về đây phá qua cái key level xu hướng tăng, có nghĩa là giá tiếp tục tiếp diễn cái xu hướng giảm của cái xu hướng lớn, thì lúc đấy chúng ta đợi giá hồi về và chúng ta sell xuống. Thì đây là hai cái trường hợp mà chúng ta sẽ đợi xác nhận từ giá thì chúng ta giao dịch sẽ là an toàn nhất đấy và hiệu quả nhất. Còn trong cái giai đoạn khi giá hồi lại chỉ là một cái xu hướng hồi như thế này thì chúng ta không nên vào lệnh buy để đi ngược lại xu hướng chính. Nhưng nếu cái hướng hồi nó hình thành một cái xu hướng rõ ràng có đỉnh đáy thì chúng ta có thể thực hiện cái lệnh buy đấy theo cái xu hướng tăng hồi hiện tại và TP trước cái vùng bán mạnh của cái khung thời gian lớn. Ví dụ giá chưa về đến đáy cũ thì chúng ta TP trước đáy cũ, mà giá lại về đến đáy cũ nhưng không giảm tiếp mà tiếp tục cái xu hướng tăng nhỏ ở khung thời gian nhỏ hơn, phá qua cái đáy cũ cách rõ ràng thì chúng ta vẫn tiếp tục canh buy và TP đến cái vùng giá key level quan trọng. Và khi giá đề về đến cái key level giảm của khung lớn và xu hướng của khung nhỏ hiện tại là xuống tăng, giá đang kẹp giữa hai cái key level này thì chúng ta lên đứng ngoài, đợi giá phá ra hẳn một trong hai vùng. Nếu phá lên trên có nghĩa là xu hướng lớn đã thay đổi chuyển thành xu hướng tăng thì chúng ta tiếp tục canh buy theo cái xu hướng nhỏ hiện tại và cũng là cái xu hướng tăng của cái time frame lớn. Còn nếu giá phản ứng với key level chính của time frame lớn, phá xuống, phá qua cái key level key level tăng của cái xu hướng nhỏ hiện tại thì chúng ta tiếp tục lại canh sell theo cái xu hướng lớn và cái xu hướng nhỏ hiện tại đã đảo chiều, đồng chiều hợp lưu với cái xu hướng lớn. Ok chưa? Đấy, thì hôm nay là mình nói cái đoạn này nó sẽ hơi kỹ một chút, nhưng đây sẽ là một cái kiến thức rất căn bản theo cấu trúc thị trường. Thì các bạn chỉ cần nắm được cái nguyên tắc này là các bạn giao dịch đã rất hiệu quả rồi. Ok, thì quay trở lại cái biểu đồ vàng. Đấy, thì hiện tại là giá đang kẹp giữa cái key level của cái khung nhỏ H1. Đây, ok, mình bỏ đi cho đỡ rối cái xu hướng này.
Thì bây giờ cái key level quan trọng của cái time frame H1 nó đang nằm ở đây rồi. Ok, mình bỏ đi nha, cho đỡ rồi. Ok, cái đỉnh cũ nó chuyển về đây. Bây giờ cái key level quan trọng của cái time frame H1 của vàng nó nằm ở đây rồi. Đây. Thì vậy là hiện tại bây giờ vàng đang nằm ở giữa cái vùng giá mà như mình vừa phân tích về phần lý thuyết. Đó là ở cái xu hướng H1 thì vàng đang là một xu hướng tăng, và cái key level quan trọng của xu hướng tăng là cái key level này. Và vàng đã về đến cái key level quan trọng của xu hướng H4 là xu hướng giảm. Thì hiện tại chúng ta sẽ lên đứng ngoài, bởi vì khi giá hiện tại đã kẹp giữa hai cái vùng bán của cái xu hướng tăng H1 và xu hướng giảm H4, thì chúng ta sẽ đứng ngoài và đợi nếu giá phá lên trên, phá qua cái key level của H4 này lên như này, thì chúng ta sẽ tiếp tục canh buy theo cái cấu trúc tăng của H1 này, và khi đấy thì H4 lại chuyển thành cấu trúc tăng. Ok. Và thứ hai là nếu giá phản ứng với key level quan trọng này, phá qua cái key level này, key level tăng của xu hướng H1 này, thì H1 lúc đấy chuyển thành xu hướng giảm hợp lưu với cả time frame H4, và lúc đấy các bạn sẽ tiếp tục vẽ cái cấu trúc của cái time frame H1 hiện tại, và chúng ta sẽ tiếp tục sell theo cái time frame H1 khi này đã hợp lưu với time frame H4. Ok, đấy là với con vàng. Trong cái tuần tới thì các bạn sẽ chờ tín hiệu của thị trường và sẽ đi theo cấu trúc thị trường như vậy. Rồi, cuối cùng chúng ta sẽ đến với cặp GU. Đấy thì cũng như cái lý thuyết mà mình vừa cùng các bạn thảo luận ở cái con vàng, thì với cặp GU này chúng ta đã được chứng kiến cái việc là cấu trúc của H1 trong xu hướng H1 là xu hướng tăng, là cái hướng hồi của time frame lớn là H4, nhưng mà với H1 thì lại là một xu hướng tăng. Thì trong tuần vừa rồi thì là các bạn có thể là canh buy theo cái time frame H1. Đấy, nhưng mà khi giá đã về đến cái vùng bán mạnh của cái time frame H4 và đồng thời là kẹp giữa cái key level của cái xu hướng tăng của H1. Đấy thì như các bạn thấy là giá về đến cái key level H4 là có bật lại cái lực bán, là có tham gia vào thị trường đẩy giá xuống, nhưng mà đẩy giá 2 lần mà không xuống được, đều chạm lại cái key level của xu hướng tăng H1 này và bật lên. Và cuối cùng là giá đã phá qua cái key level của cái time frame H4 giảm trước đó, chuyển thành xu hướng tăng, và xu hướng tăng của H1 tiếp tục tiếp diễn. Thì vậy bây giờ chúng ta sẽ quên đi cái xu hướng giảm trước đó, và chúng ta chỉ tập trung vào cái xu hướng tăng hiện tại, và chúng ta sẽ canh buy. Đấy, khi giá kẹp giữa hai vùng key level thì các bạn là nên đứng ngoài quan sát nhé. Giá phá hẳn qua một trong hai rồi thì chúng ta mới tham gia thị trường, thì lúc đấy chúng ta đi thị trường nó sẽ tốt hơn. Đấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể thấy ngay với cái biểu đồ time frame 4 này, thì chúng ta cũng thể dự đoán phần nào là giá tương lai nó sẽ lại về đến cái key level này. Còn hiện tại là giá nó chưa đến, thì chúng ta sẽ tiếp tục canh buy theo cái xu hướng của H4, và H1 hiện tại là xu hướng tăng rồi. Ok, cấu trúc thị trường của H4 hiện tại là như thế này. Ok, và đây là cái key level quan trọng của xu hướng tăng H4, và đây là cái đỉnh cũ. Đỉnh cũ mình vẽ bằng cái key level này. Ok. Đây, ở trong xu hướng H1 thì chúng ta cũng thấy đây là cái key level của time frame H4, cũng là cái key level của time frame H1 luôn. Đây là cái đỉnh cũ. Vì vậy là trong tuần tới là chúng ta sẽ canh buy GU, và chúng ta sẽ canh buy ở đâu? Chúng ta sẽ đợi GU giảm hồi về một trong hai nơi, một là cái đỉnh cũ, hai là cái key level quan trọng này của cái xu hướng tăng H4 trước đó, thì chúng ta sẽ canh buy lên theo cái time frame H1. Đấy. Đây là cái key level quan trọng của time frame H1 nhé. Và trong time frame H4 thì có thể đây mới là cái key level quan trọng này. Đây là cái key level fake của time frame H4 rồi. Thì ok, trước mắt là chúng ta sẽ canh giá hồi vào cái vùng giá đấy của time frame H1, và có thể giá sẽ đảo chiều. Còn nếu không thì giá tối đa là hồi về đến key level quan trọng của H4 này thôi, là chúng ta có thể buy lên, và chúng ta có thể định lượng được thị trường nó sẽ di chuyển, giá tiếp tục sẽ tăng lên cái vùng giá key level này.
Đấy thì sang tuần là chúng ta sẽ canh MACD theo tham frame H4 và H1 đã hợp lưu xu hướng tăng các bạn nhé. Và nếu canh mai được thì hoàn toàn các bạn có thể là giữ cái TP đến cái vùng giá này, vùng giá 1.396 này là một cái vùng giá TP mình nghĩ là hợp lý. Đấy thì giá hồi về một trong các vùng này thì các bạn có thể là xuống cái tham frame H1, các bạn theo dõi cái sự phản ứng của giá và chúng ta sẽ tìm điểm vào lệnh. Ok, hôm nay thì video cũng hơi dài rồi, thì cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi. Chúc các bạn tuần mới giao dịch thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.